刹和云都两位斗皇率领潜入木兰谷营地，击杀虎头长老，引得木兰谷众购。萧炎决定前往出云帝国。Thời gian qua đi, hình ảnh Tiêu Viêm cùng Tử Nghiên và Tiểu Y Tiên xuất hiện trên bầu trời. Như tia chớp, họ liền hướng về phía chân trời xa xa kia. Cuối cùng, sau quãng đường dài phi hành, mảng bình nguyên rộng lớn rốt cuộc cũng xuất hiện trước mắt ba người. Thấy vậy, Tiêu Viêm cười nhẹ nói: Già Nam học viện, Tiêu Viêm ta đến rồi đây. Dứt lời, cả ba lại tiếp tục hướng về phía xa bay đi. Thời gian trôi qua, ba người rốt cuộc cũng dừng lại ở một tòa thành gần nhất. Sau đó, chậm rãi bước đi trên con đường tấp nập, ba người tiện đường nhìn ngắm nơi này một chút. Ánh mắt nhìn quanh, dược liệu chính là thứ hấp dẫn cả ba người. Ngồi nghỉ chân tại một quán trọ, Tiêu Viêm nghe được thông tin về một đại hội đấu giá. Bởi vậy, anh ấy đã quyết định tới đó. Rất nhanh, ba người liền tiến về phía trước, hướng về Hắc Hoàng Thành. Đang đi, Tử Nghiên đột nhiên thanh âm vang lên nói: Hắc Hoàng Thành còn xa nữa không? Nhanh thôi. Lời này, người đã nói biết bao nhiêu lần rồi. Tiểu nha đầu, đừng suốt ngày chỉ nghĩ đến bay nhảy chứ. Chỉ cần ngươi mau chóng tìm dược liệu cấp cho ta là được. Nghe vậy, Tiêu Viêm đang định nói tiếp thì đột nhiên phía trước có chuyện phát sinh làm anh ấy dừng lại. Ở bên cạnh, Tiểu Y Tiên nhanh chóng cất lời nói: Đằng trước có người đang chạy tới đây, giống như đang chạy trốn vậy. Không cần phải xen vào, chúng ta tiếp tục đi thôi. Nghe vậy, Tiểu Y Tiên cùng Tử Nghiên chậm rãi bước tiếp. Thế nhưng ở phía xa, cuộc rượt đuổi kia đã ngày càng gay cấn. Cuối cùng, dưới sự truy đuổi kia, một người đã bị thương. Ở phía sau, một tiểu cô nương đã nhanh chóng chạy lại đỡ vị nam nhân kia dậy. Trong lúc hai người đang chật vật, đám người xấu kia đã liền bao vây hai người lại bên trong. Thế vậy, người đang bị truy đuổi kia hốt hoảng nói: Ba vị bằng hữu phía trước, xin ra tay giúp đỡ, ngày sau có ân tất báo. Nghe những lời này, Tiêu Viêm cước bộ liền dừng lại. Liếc nhẹ ánh mắt về phía tên cầm đầu, Tiêu Viêm trong lòng vẫn im lặng. Chứng kiến ánh mắt của Tiêu Viêm, tên kêu quát lớn nói: Tiểu tử, đường lớn cứ thế mà đi, đừng xen vào chuyện của người khác. Ta chỉ là qua đường thôi, không cần nóng nảy. Vị bằng hữu, chúng ta là người của Già Nam học viện, mong được giúp đỡ. Hai vị là người của Già Nam học viện sao? Ta là đạo sư của Già Nam học viện, còn đây là đệ tử của ta. Hai người đứng dậy đi. Tiểu tử, người chán sống, đã vậy lấy mạng hết, không trừ một ai. Rõ. Tiếng quát vừa vang lên, một đám người đã liền lao về phía Tiêu Viêm đánh tới. Thế nhưng vừa phóng người lên, thân hình bọn chúng đã tan biến. Thế vậy, đám người còn lại khiếp sợ, đang định bỏ chạy thì thanh âm Tiêu Viêm vang lên nói: Tử Nghiên, muội giải quyết tất cả bọn chúng đi. Được, để ta. Dứt lời, Tử Nghiên liền lao về phía đám người kia, tặng cho mỗi tên một quyền. Hướng về tên thủ lĩnh, nắm tay nhỏ bé nắm chặt, một quyền hung hăng liền đĩa xuống người hắn ta, chấn bay tinh kia xuống mặt đất, khiến tên cầm đầu kia cứ thế bỏ mạng. Chỉ kiến sự tình vừa phát sinh, người có tên Mạnh Địch kia thanh âm vội vàng nói: Vị tiên sinh này, xin đa tạ, không biết danh xưng của tiên sinh là gì? Tại hạ là Tiêu Viêm, chúng ta đều là người một nhà. Tiêu Viêm, người một nhà? Chẳng nhẽ các hạ là Tiêu Viêm của nội viện sao? Đúng vậy, chính là ta. Được cứu rồi, Ngô trưởng lão bọn họ rốt cuộc được cứu rồi. Ngô trưởng lão là ai? Đã xảy ra chuyện gì thế? Nửa năm trước, chúng ta được phái ra ngoài rèn luyện, Ngô trưởng lão đi theo để bảo hộ, thế nhưng lại bị người của Ma Viêm Cốc bao vây. Ngô Hạo sao? Nghe được cái tên này, sắc mặt của Tiêu Viêm chợt thay đổi. Ngay lập tức, anh ấy liền nói người kia dẫn mình đi. Cũng trong lúc đó, ở tại một cái sơn cốc, Ngô Hạo cùng Tiêu Ngọc và một vài đệ tử nội viện trong trạng thái đề phòng cũng xuất hiện. Tất cả đều đang nắm chặt vũ khí trong tay, một quang lãnh lệ luôn chú ý nơi cốc khẩu. Bất chợt, một người thanh âm vang lên nói: Ngô trưởng lão, người của Ma Viêm Cốc đã phong tỏa nơi đây. Chúng ta chỉ có thể xông ra, nếu tứ trưởng lão của Ma Viêm Cốc tới thì không còn cơ hội nào. 4 vị đạo sư, các ngươi theo ta liều mạng ngăn trở. Tiêu Ngọc, ngươi mang mọi người chạy ra khỏi đây, không được quay lại. Dứt lời, bàn tay nắm trọng kiếm huyết sắc sau lưng, thân hình Ngô Hạo như một đạo huyết ảnh lập tức xông ra, theo sau là rất nhiều đệ tử học viện. Nhìn thấy đám người Ngô Hạo hành động, hai gã đấu vương cường giả cũng phóng đến. Chỉ trong tích tắc, một cuộc chiến khốc liệt cũng liền diễn ra. Trên không trung, Ngô Hạo cùng hai gã đấu vương giao chiến vô cùng quyết liệt. Trong tay anh ấy, huyết kiếm không ngừng công kích về phía đối thủ. Đối diện với Ngô Hạo, hai tên đấu vương kia cũng mạnh mẽ ngạnh kháng, cuộc đối chọi giữa ba người là vô cùng gay gắt. Cuối cùng, sau một hồi chiến đấu quyết liệt, Ngô Hạo quyết định liều mạng. Trong tay anh ấy, huyết đao tỏa ra một màu huyết sắc bạo phát. Nhất thời, một tầng năng lượng mạnh mẽ liền đánh thẳng về phía trước. Thế vậy, hai tên đấu vương cũng vận toàn lực đón đỡ. Thế nhưng, khi công kích gần tới, đột nhiên trong hư không, một thân ảnh bất chợt xuất hiện phá tan đi công kích của Ngô Hạo. Sau đó, từ trong khói bụi, một tên đầu trọc chậm rãi hiện ra, vẻ mặt vô cùng hách dịch. Thế vậy, đám người kia không người hành lễ nói: Cung nghênh tứ trưởng lão.
hai gã đấu vương, ngay cả một tên tiểu bối cũng không giải quyết được. Tứ trưởng lão, Ngô Hạo này thực lực không yếu, mong ngài ra tay. Nghe vậy, tên đầu chọc nhìn Ngô Hạo nói, tiểu tử, hôm nay nếu người đầu hàng, ta sẽ tha cho ngươi một mạng. Tạ Chấn, ra tay với tiểu bối, không sợ người đời chê cười sao? Nơi này là Hắc vực, có chê cười cũng chẳng sao, đầu hàng đi. Sáng năm học viện không có loại người giống như rùa rúc đầu rụt cổ. Được, vậy ta sẽ cho ngươi tọa nguyện. Dứt lời, Tào Chấn liền phóng người xuống phía dưới. Thấy vậy, huyết kiếm trong tay Ngô Hạo bộc phát ra năng lượng huyết sắc, anh ấy cũng liền lao lên. Trong khoảnh khắc va chạm, tên kia đã dễ dàng hóa giải, phá tan đi công kích của Ngô Hạo. Ngay lập tức, móng vuốt trong tay lão ta hiện ra, tốc độ như tia chớp, hắn ta liền xuyên vào người Ngô Hạo và chấn bay anh ấy xuống dưới mặt đất. Sau đó phóng người xuống, hắn ta liền cầm lấy huyết đao của Ngô Hạo, chậm rãi tiến về phía trước. Thanh âm hắn ta vang lên nói: "Bỏ mạng dưới vũ khí của mình, người cảm thấy thế nào?" Thấy vậy, Ngô Hạo sắc mặt trở nên khó coi, còn mọi người phía sau thì sợ hãi vô cùng. Thời khắc ngắn ngủi trôi qua, cuối cùng trong tay Tào Chấn, huyết đao đã liệp vung lên rồi bổ xuống thẳng đầu Ngô Hạo. Khoảnh khắc đó, ánh mắt của mọi người đều ngưng lại, sự sợ hãi trào dâng. Thế nhưng cũng đúng vào lúc ấy, ở phía xa, Thanh Hủy Trọng Xích đã từ đâu phóng tới đánh bay huyết đao ra xa. Theo sau Trọng Xích, thân ảnh Tiêu Viêm cũng liền xuất hiện. Nhìn về phía trước, Ngô Hạo ngạc nhiên nói: "Tiêu Viêm, là ngươi sao? Đã lâu không gặp, thật không ngờ lại thấy ngươi chật vật như vậy. Không được buông tha bọn người kia, đã có 3 học viên bị hại bởi bọn chúng. Yên tâm, một tên cũng không tha." Dứt lời, mang theo ánh mắt lạnh lùng, Tiêu Viêm liền nhìn về phía trước, sát ý trên người tỏa ra. Chứng kiến sự xuất hiện này, Tào Chấn nghi hoặc. Còn Tiêu Viêm thu lại Hủy Trọng Xích, anh ấy như tia chớp liền lao về phía Tạ Chấn và cùng hắn giao thủ cực kỳ quyết liệt. Thế vậy, Tạ Chấn sợ hãi nói: "Người đến tột cùng là người nào?" "Tiêu Viêm, Tiêu Môn." Lời nói vừa dứt, Tiêu Viêm liền một kích đẩy bay tên kia ra xa. Đón nhận công kích của Tiêu Viêm, Tào Chấn run sợ. Ngay lập tức, hắn liền sai 2 tên đấu vương cùng mình liều mạng. Thế vậy, 2 tên kia liền lao tới người Tiêu Viêm. Đáng tiếc, thân hình chỉ nhoáng lên, Tiêu Viêm đã xuất hiện sau lưng bọn chúng. Một kích tung ra, anh ấy lập tức lấy mạng một tên đấu vương cường giả. Thế vậy, tên kia cũng liền quay đầu bỏ chạy. Thế nhưng ngay lập tức, Tiêu Viêm như tia chớp đã xuất hiện, kết liễu sinh mạng của hắn. Còn Tào Chấn, nhân cơ hội 2 tên đấu vương cầm chân Tiêu Viêm, hắn ta đã bỏ chạy về phía xa kia. Chứng kiến tên kia chạy đi, Tiêu Viêm cười nhẹ. Sau đó, anh ấy liền đến bên người Ngô Hạo cùng mọi người và đưa đan dược cho họ. Cầm đan dược ăn vào, Ngô Hạo liền cùng Tiêu Viêm trò chuyện vui vẻ. Thế nhưng, đang trong lúc mọi người hỏi thăm nhau, thì phía xa, một luồng kinh khí bất chợt bạo phát. Tích tắc sau, thi thể Tào Chấn đã rơi xuống mặt đất. Giữa không trung, thân ảnh Tiểu Y Tiên hiện ra. Thế vậy, mọi người kinh ngạc vô cùng. Còn Tiêu Viêm, anh ấy cũng liền hỏi Ngô Hạo tình hình hiện tại. Và tất nhiên, Ngô Hạo cũng nhanh chóng kể lại sự tình. Sau đó dẫn mọi người theo, Tiêu Viêm cùng họ liền rời đi khỏi nơi này. Đến đây thì hết tập 74/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.